Thưa quý vị, thưa các đồng chí, xe ô tô điều khiển từ xa là một trong những trò chơi ưa thích của không chỉ trẻ em mà còn của nhiều người trưởng thành, lớn tuổi cho tới trung niên. Tuy nhiên, việc điều khiển từ xa một chiếc xe nặng hàng tấn với khẩu súng lắp trên đó và bắn vào các xe hơi điều khiển từ xa khác là điều không người đàn ông nào dám mơ tưởng trong đời. Ngày hôm nay, xin mời quý vị và các đồng chí cùng xem 4 anh chàng may mắn là Jimmy, Andrew, Cowboy và Rusty làm gì với những chiếc xe như vậy. Ở vùng đất sa mạc hoang hóa khô cằn, hai đội với những chuyên gia độ xe đã biến đổi những phương tiện bình thường thành các cỗ máy hủy diệt được điều khiển từ xa. Họ bước vào cuộc đối đầu cho đến khi chỉ còn một đội trụ lại. Đây là chương trình Cỗ xe chiến binh. Bữa trưa đến rồi các chàng trai. Thực đơn quen thuộc của các gia đình Texas nước Mỹ. Đây là nước sốt BBQ, gà. Quá tuyệt. Các cậu biết không, tuyệt đấy. Nhưng chúng ta đang nói tới chương trình nướng xe barbecue, chứ không phải món thịt nướng BBQ. Nấu xe cơ à? Tôi nghĩ chúng ta sẽ không cần tới nó nữa. Chủ đề chính của chương trình ngày hôm nay là barbecue, nướng xe. Đó là một việc mất nhiều công sức, làm những chiếc xe cháy bùng lên, chứ không phải thịt xông khói hay xúc xích. Luật chơi của chương trình hôm nay rất đơn giản. Mỗi đội sẽ có một tuần để biến một chiếc xe thông thường thành một con quái vật được vũ trang, và rồi họ sẽ dùng nó để chiến đấu. Người trụ lại cuối cùng sẽ là người chiến thắng. Những chiếc xe sẽ được điều khiển từ xa. Đã đến lúc kiểm tra. Cowboy và Rusty có một chiếc xe từng dùng để bắn thịt, còn Jimmy và Andrew có một chiếc xe bắn kem. Có vẻ như ai đó đã làm hỏng màu sơn của xe. Đẹp đấy. Anh biết đấy, sẽ ảnh hưởng tới giá trị bán lại. Sẽ tốt hơn nếu anh xem xét kỹ sẽ đậu nó ở đâu. Một dấu hiệu không tốt. Jimmy và Andrew sẽ phải tận dụng tốt thời gian để sửa lại động cơ của chiếc xe trước khi họ bắt tay lắp vũ khí lên xe. Tôi đã xem xét những chiếc xe này. Thành thực mà nói, chúng đúng là rác. Chúng ta hãy tạm gọi hai đội ngày hôm nay là đội xe bán thịt và đội xe bán kem. Tôi rất nóng lòng được chứng kiến cuộc đấu của hai chiếc xe ngộ nghĩnh này. Tuy nhiên, trước khi ra chiến trường, chúng sẽ phải trải qua quá trình lột xác trong gara. Chúng ta hãy chờ xem hai đội xe làm thế nào để hai chiếc xe bán kem và bán thịt này có thể sống sót trước hỏa lực của khẩu M2 Browning. Và bây giờ, chúng ta sẽ tìm hiểu về những loại vũ khí mà họ sẽ trang bị cho chiếc xe. Đây là một trong những thứ mà chúng ta sẽ sử dụng. Đây là khẩu súng máy Browning, cỡ nòng 7,62 ly. Khẩu Browning cỡ nòng 7,62 ly đã được sử dụng từ chiến tranh thế giới thứ hai cho đến chiến tranh Việt Nam và cả sau đó nữa. Đây sẽ là vũ khí chính trên chiếc xe của cả hai đội. Trước hết, hãy kiểm tra độ tin cậy của nó.
Chúng ta có thể thoải mái sắp đặt những bếp nướng cũ kỹ và thùng kem ở đây. Và chúng ta sẽ có một vài mục tiêu nhỏ để luyện tập với những khẩu súng máy này. Có vẻ được đấy. Chúng ta sẽ lắp lên những chiếc xe của mình. Họ sẽ bắn súng để kích nổ các vật nổ được gắn trên những chiếc xe đó và ở quanh đấu trường này. Vì thế hôm nay, tất cả những mục tiêu này sẽ gắn đầy thuốc nổ. Ai trước nào? Anh biết đấy. Sẵn sàng rồi. Tôi sẽ đánh bại anh. Jimmy Shine, người đang nắm kỷ lục về đua xe, có thể chế tạo và đua trên bất cứ thứ gì có gắn bánh xe. Khẩu Browning sử dụng cỡ đạn 7,62 ly, có số tốc độ nòng khoảng 850 m một giây. Thật ấn tượng, anh thích nó chứ? Cùng đội với Jimmy là Andrew McLaren, một cựu lính thủy đánh bộ Hoa Kỳ, người có khả năng chiến đấu và kinh nghiệm sử dụng các loại vũ khí. Để làm quen với những thứ vũ khí này và biết chính xác nên lắp đặt lên xe như thế nào, chúng ta sẽ ra ngoài và bắn thử mục tiêu. Với những hiểu biết của Andrew về các loại vũ khí và khả năng chế tạo của tôi, chúng tôi sẽ kết hợp tốt và đánh bại đội của Rusty và Cowboy. Một lần nữa đối đầu với Jimmy và Andrew là Cowboy và Rusty. Rusty Oliver, một thợ hàn bậc cao và là nhà sản xuất cừ khôi, có thể biến những khối sắt thành những con quái vật được vũ trang. Khẩu Browning vẫn mang thiết kế từ những năm đầu của thế kỷ 20, nhưng có tốc độ bắn rất ấn tượng. Với tốc độ bắn khoảng 550 phát một phút, nó có thể xuyên thủng rất nhiều loại mục tiêu. Thật háo hức để chờ xem nó sẽ biến những chiếc xe thành phế vật. Đồng đội của Rusty là James Holland, có biệt danh là Cowboy. Đây cũng là một cựu quân nhân, một chuyên gia vũ khí và một kỹ sư tài năng. Hỏa lực mạnh này sẽ giúp họ tính toán điều kiện thực tế trong cuộc thi nướng xe. Những khẩu súng này rất hợp với chiến trận. Và giờ thì họ sẽ phải chuẩn bị cho những chiếc xe, phương tiện sẽ lắp lên đó những khẩu súng này. Nhưng tại gara ở nơi hoang mạc, công việc rất nặng nề. Họ chỉ có 5 ngày để thực hiện công việc của mình, thiết kế và lắp đặt vũ khí. Đã đến lúc sắm sửa những thứ cần thiết để phù hợp với phong cách của chủ đề hôm nay. Sẽ thật tuyệt khi xem xét tới việc gắn giáp bảo vệ này lên xe. Bạn biết đấy, nó chỉ là một cái hộp. Chúng ta có mặt bền rất rộng. Ý tôi là chúng ta có thể lắp được thứ gì đó ở đây. Có ý tưởng nào không? Được đấy, chúng ta sẽ làm. Một lưỡi dao thật lớn. Tôi không rõ, ý cậu thế nào? Khoảng trên dưới 2 mét, giống như một cú đánh bóng chày từ phía thùng xe vậy. Tôi thích ý tưởng về lưỡi dao đấy, như con dao xẻ thịt vậy, hoặc một lưỡi dao thật lớn có thể vung lên và xẻ đôi chiếc xe. Trong khi Cowboy và Rusty lập kế hoạch của mình về một lưỡi dao lớn, Jimmy và Andrew hướng tới mục tiêu là một cỗ máy có thể bắn nhanh và chuẩn xác. Những vũ khí đặc biệt của chúng tôi sẽ giống như một mũi lao, có thể xuyên từ bên này sang bên kia mục tiêu. Những mũi lao phóng bằng khí nén này có thể tấn công những chiếc xe khác, nhắm vào bất kỳ khu vực nào không được bọc giáp bảo vệ. Họ đã có vũ khí chính, khẩu súng máy hạng trung Browning. Nhưng cả hai đội sẽ phải lắp đặt thêm 2 khẩu súng bắn đạn ghém ở 2 thành xe. Andrew và Jimmy sẽ kiểm tra sức công phá của những khẩu súng. Và để so sánh, Andrew sử dụng một khẩu súng trường tấn công M4. Được rồi, Andrew này, chúng ta có những cái cửa xe ở phía dưới kia. Giờ chúng ta sẽ thử xem liệu những vũ khí như thế này có thể làm gì với cánh cửa của đối phương. Được, tôi sẽ thử với khẩu M4 trước. Nó sẽ không có sức tàn phá lớn, cỡ nòng khá nhỏ. Được rồi, tôi nghĩ anh đã đúng, nó sẽ không tạo ra sức phá hủy lớn. Tôi sẽ thử cái này, một khẩu súng bắn đạn ghém với cỡ đạn 12 gauge, tương đương với cỡ 18,6 ly. Loại đạn 12 gauge có thể tạo nên sức công phá lớn, nhưng lực phá lại bị phân tán. Nó cũng giống như loại đạn 5,56 ly, chỉ khác là sức công phá lớn hơn. Tôi sẽ thử với loại đạn đặc. Súng bắn đạn ghém dùng đầu đạn đặc, có động lực lớn ở tầm bắn ngắn, hiệu quả hơn nhiều so với đạn súng trường tiêu chuẩn hay đạn ghém bắn xuyên kim loại trong cận chiến.
Trong khi đội xe bán thịt thiết kế một lưỡi dao khá to, như thể họ muốn chặt đôi đối phương ra như miếng thịt, thì đội xe bán kem lại tìm kiếm cơ hội chiến thắng từ hai chiếc lao xiên để có thể chọc xuyên qua xe của đối phương như quẹt kem. Mặc dù khác biệt, cả hai đội đều sử dụng hai khẩu Saiga như là vũ khí phụ trợ cho khẩu M2 Browning. Xin nhắc lại là hai khẩu Saiga đồng trục. Do phải điều khiển những khẩu súng từ xa, nên cả hai đội sẽ sử dụng những khẩu súng bán tự động, và trong trường hợp này là những khẩu Saiga, một loại súng do Nga sản xuất, thường được dùng trong những tình huống cận chiến. Khẩu súng này có nguyên lý hoạt động giống với khẩu AK-47 nhưng lại dùng đạn kém. Thay vì nạp đạn kiểu bơm giống như các khẩu shotgun khác, xạ thủ Saiga chỉ cần siết cò, như vậy nó là mẫu súng thích hợp với cuộc chiến được điều khiển từ xa. Quay trở lại xưởng, Rusty và Cowboy đang tập trung vào những vũ khí đặc biệt mà họ dành cho thử thách barbecue, lưỡi dao lớn. Rất tốt, trọng lượng của nó là hơn 50 kg. Trọng lượng đó đảm bảo lưỡi dao sẽ rất mạnh mẽ. Chiếc xe của Jimmy và Andrew đã bắt đầu gặp một số vấn đề kỹ thuật. Đó là một dấu hiệu không tốt. Nó đang tiếp tục khiến họ phải đau đầu. Vào lúc này, chúng tôi đang gặp một số vấn đề với động cơ. Trong suốt những năm làm việc của tôi chưa từng gặp phải trường hợp nào tương tự như thế này. Đó là lý do tại sao chúng tôi đã phải tốn thời gian để tìm hiểu. Anh đã bao giờ gặp phải trường hợp này trước đây chưa? Rồi chứ, tôi đoán là vậy. Đây là piston. Hiển nhiên là tay đòn đã bị gãy. Ai đó đã lái chiếc xe này chỉ với 7 xi lanh. Sao lại là tôi? Jimmy là một chuyên gia cơ khí, cần tới tất cả những kỹ năng của mình để sửa chữa nó, và nó sẽ khiến họ mất nhiều thời gian. Được rồi, chém thôi. Đây là lúc kiểm tra lưỡi dao, và mọi thứ có vẻ như chưa thực sự tốt. Thứ này chưa thể cắt được nó. Và sau đó, trận chiến nướng xe barbecue sẽ bắt đầu. Vũ khí đã sẵn sàng. Tuyệt quá! Hai đội gồm các chuyên gia đang làm việc với hai phương tiện đi lại hàng ngày. Và sau đó, họ sẽ đối đầu nhau trong cuộc chiến barbecue. Nhưng việc chuẩn bị xe cộ tốn rất nhiều thời gian. Sao lại là tôi? Và cuộc thi chỉ còn 4 ngày nữa. Ngay lúc này, Cowboy và Rusty đang kiểm tra thân xe, và tấm thép dày hơn 6 ly. Họ kỳ vọng sử dụng nó như một lớp giáp để ngăn những viên đạn 7,62 ly của súng máy Browning. Điều này sẽ giúp chúng tôi có thể nắm rõ thực tế về thứ vũ khí mà chúng tôi sẽ có trên chiếc xe của mình. Cửa trắng. Mui xe phía sau. Tôi hết đạn rồi. Này, anh muốn kiểm tra xem chúng ta làm được gì chứ? Tôi nghĩ đó là một ý tưởng hay đấy. Những viên đạn cỡ 7,62 ly có thể xuyên qua lớp xi măng dày 10 ly. Họ phải chuẩn bị thật tốt những gì có thể để bảo vệ các bộ phận quan trọng trên chiếc xe của mình. Rất nhiều lỗ thủng, xuyên thẳng qua, xuyên một cách hoàn toàn. Thế chứ? Ý tôi là thứ này không có tác dụng trong mọi tình huống. Thử xem liệu có mảnh đạn nào ở đây không? Đúng như những gì tôi đã hình dung, chắn bùn trước, capo, và cửa bị xuyên thủng giống như ta mở nắp hộp vậy. Đó không thể là lớp giáp của xe. Ôi trời, nó hoàn toàn bị xuyên thủng. Vậy ta cũng biết, lưỡi dao sẽ không cắt được nó dễ dàng. Không. Họ đã mong những viên đạn sẽ xuyên thủng lớp vỏ xe, chứ không phải là tấm thép dày hơn 6 ly kia. Điều đó có nghĩa họ phải ghép 2 tấm thép như vậy trên chiếc xe của mình để có thể ngăn những viên đạn bắn thẳng. Tấm đầu tiên sẽ làm giảm tốc độ và độ xuyên của viên đạn. Tấm thứ hai sẽ ngăn được. Những viên đạn cỡ 7,62 ly sẽ nghiền nát chiếc xe của chúng ta. Giờ chúng tôi đã rõ. Được rồi. Chúng tôi cần trở lại xưởng, tính toán và bắt đầu công việc bọc giáp cho chiếc xe của mình. Và lái thật nhanh. Sức xuyên phá của khẩu Browning 7,62 ly đã ảnh hưởng khá nhiều đến quan điểm bảo vệ chiếc xe của đội Cowboy và Rusty. Họ đã quyết định bọc giáp chặt chẽ hơn cho chiếc xe bán thịt của mình.
Tiếp theo chúng ta hãy xem hai đội tích hợp vũ khí lên chiếc xe của mình như thế nào. Đây là quá trình vô cùng gian nan bởi từ ý tưởng đến thực tế là một quá trình thử thách vô cùng khắc nghiệt. Việc bao bọc chiếc xe với hai lớp thép như vậy khiến khối lượng tăng lên 3,5 tấn. Nó sẽ làm giảm tốc độ của chiếc xe. Vì thế, họ cần giảm bớt giáp chắn và chỉ ưu tiên cho những phần quan trọng. Nhưng ngay lúc này, Cowboy có những ý tưởng mới trong đầu. Anh sẽ thêm một thứ vũ khí nữa để có thể tiêu diệt chiếc xe của Jimmy và Andrew. Đây là răng của một gầu máy xúc và họ có một chiếc xe bán kem ngoài kia. Anh nghĩ thế nào nếu chúng ta gọi đây là chiếc răng ngọt ngào? Tôi thích nó đấy. Nếu anh còn chút nghi ngờ nào về khả năng tàn phá của thứ này, Rusty, hãy xem nào. Như tấm kệ nâng hàng vậy. Điều tôi muốn là khi tôi lùi xe, đạp mạnh phanh, chiếc răng ngọt ngào sẽ bổ xuống mạnh mẽ. Với sức mạnh hủy diệt, nó sẽ găm thẳng vào các tấm thép, và khi tôi lái đi, nó sẽ xé toạc mảnh thép. Chiếc răng ngọt ngào sẽ cắt rất ngọt đấy. Cowboy và Rusty đã sẵn sàng cho sự hủy diệt dựa vào trọng lượng và sức mạnh. Jimmy và Andrew lại dựa vào sự nhanh nhẹn và sự chuẩn xác. Đây là hệ thống đẩy khí nén của chúng tôi. Chúng tôi sẽ bố trí cho những mũi lao phóng ra từ bên thân xe như thế này. Nhưng Rusty và Cowboy đã có sự chuẩn bị, gắn giáp dây ở những điểm cần thiết. Sau những thử nghiệm ban đầu, họ đã quyết định chỉ bọc giáp tại những nơi quan trọng để giảm tối đa trọng lượng. Điều đầu tiên cần bảo vệ là động cơ. Nhưng có một vấn đề. Nếu chúng ta bọc giáp toàn bộ ngay phía trên bộ tản nhiệt như thế này, động cơ sẽ bị nóng. Cùng với chế độ làm việc khắc nghiệt hơn do tải trọng tăng lên, động cơ cũng cần được làm mát. Vì vậy họ cần sắp xếp những tấm giáp trông như cửa chớp để không khí có thể lưu thông qua bộ tản nhiệt và bộ chế hỏa khí. Chúng tôi không muốn nó bị quá nóng trước khi kết thúc nhiệm vụ của mình. Chú lợn nhỏ này đi chợ, chú lợn nhỏ này ở nhà, và chú lợn nhỏ này sẽ chặt những chiếc xe của Andrew và Jimmy suốt cả ngày. Sức mạnh của Cowboy trở lại để gây hại cho anh, hoặc trong trường hợp này sẽ đâm anh. Lùi lại, tôi không chắc liệu thứ này sẽ hoạt động như thế nào. Vì vậy hãy sẵn sàng. Được rồi, bắt đầu nào. Chúng ta sẽ xuyên thủng chiếc xe chở thịt đó. Chỉ còn 3 ngày nữa, Cowboy và Rusty đang chế tạo vũ khí của chính họ, trực rào lớn. Tôi đang chế tạo một thứ vũ khí thật lớn và có thể chém bay một phần của chiếc xe. Lưỡi dao có vẻ sắc, nhưng nó cần được gắn kết tốt với hệ thống khí nén để có thể tạo nên sức mạnh hủy diệt. Nó sẽ giúp thứ này hoạt động, chỉ cần nhanh hơn một chút nữa. Rusty sẽ thử kiểm tra hoạt động của hệ thống khí nén, có thể tạo lực nén lên tới 90 kg của Cowboy. Anh sẽ phải bám vào cái xi lanh này. Chắc chắn rồi, tại sao không nhỉ? Chiến thôi. Hệ thống này chưa cung cấp đủ lực để lưỡi dao hoạt động tốt. Những cố gắng của Rusty và Cowboy chưa đúng hướng. Họ chuyển sang một chiến thuật hoàn toàn khác so với Jimmy và Andrew. Tôi cho rằng họ đã quá tham vọng. Tôi nghĩ đó là một điểm không tốt. Họ đã quan trọng hóa vấn đề. Trong khi với Andrew và tôi, anh biết đấy, chúng tôi xem xét cụ thể cái gì nhanh nhất, dễ dàng nhất và có hiệu quả nhất để hoàn thành mục tiêu của chúng tôi. Mạnh mẽ và tàn bạo. Chúng ta sẽ kết thúc công việc của mình với việc lắp đặt một mũi lao ở phía sau xe. Thử xem nào. Thứ này sẽ xuyên thẳng qua chiếc xe. Đừng khiến chúng ta bị tổn thương. Mũi lao phía sau xe được làm từ thép và nó sẽ có 4 cạnh. Chúng tôi hy vọng nó sẽ là một thứ vũ khí tấn công hiệu quả. Tiếp theo, Jimmy và Andrew sẽ tìm cách bảo vệ những phần quan trọng nhất trên chiếc xe của họ. Và sau đó, khi trận chiến nướng xe barbecue bắt đầu, mọi thứ được tung ra.
Thành viên của hai đội sẽ ở dưới hầm và điều khiển chiếc xe của mình cho trận chiến. Những chiếc xe đã được bọc giáp và vũ trang đầy đủ. Nhưng thực tế khó khăn hơn họ nghĩ. Những tấm giáp thép dày hơn 6 ly không thể ngăn được sức mạnh của khẩu súng máy. Xuyên thủng dễ như mở hộp vậy. Cuộc chiến sẽ bắt đầu sau 2 ngày nữa. Ngay bây giờ, Jimmy và Andrew đã ra ngoài để kiểm tra lốp xe của họ sẽ phải đối mặt với những viên đạn như thế nào. Lốp hơi là điểm yếu nhất trong cuộc chiến. Chúng ta sẽ bắn thử vào lốp đặc với chất liệu polyurethane và lốp bơm hơi thường để xem loại nào sẽ phù hợp. Cái màu đen là lốp bơm hơi, còn cái màu đỏ là lốp đặc với polyurethane. Thường được sử dụng tại các công trường xây dựng hay khu khai thác mỏ. Lốp đặc được tạo nên khi người ta lấp đầy một chiếc lốp thông thường bằng một hợp chất polyurethane. Không giống những chiếc lốp thông thường, không thể bị xì hơi. Họ sẽ sử dụng khẩu SR-25 bắn tự động, sử dụng cùng cỡ đạn 7,62 ly, bằng cỡ đạn của khẩu Browning mà họ sẽ dùng trong cuộc chiến. Được rồi, hãy xuống đó xem nào. Hãy nhìn những lỗ nhỏ này. Chỉ vài lỗ nhỏ, chúng sẽ xẹp xuống và cuối cùng coi như xong. Giờ chúng ta sẽ xem những viên đạn gây thiệt hại như thế nào với chiếc lốp đặc. Hãy nhìn này. Nhìn những lỗ thủng mà viên đạn tạo nên. Nhưng điều tốt là nó không bị xì hơi. Đạn vẫn xuyên qua. Đúng vậy, viên đạn đã xuyên qua. Hợp chất polyurethane đã hấp thu phần lớn sức mạnh của viên đạn. Cả hai đội đều sẽ sử dụng loại lốp này trong cuộc chiến. Trong khi Jimmy và Andrew đang kiểm tra khả năng phòng thủ của chiếc xe, Rusty đã chỉnh sửa vũ khí tấn công chính của đội mình, nâng đầu lên một chút. Họ đã miệt mài với lưỡi dao suốt 3 ngày qua. Nếu nó không hoạt động tốt, chính chiếc xe sẽ trở thành món thịt băm trên chiến trường. Tới lúc thử khả năng kỹ thuật của Rusty. Thả con quái vật ra nào. Lần thử nghiệm đầu tiên là thử áp suất 35 kg trên 1 mét vuông. Được rồi, sẵn sàng. Rõ, bắt đầu. Họ cần tăng thêm áp suất để có thể khiến lưỡi dao di chuyển. Anh muốn nâng áp suất nén lên 75 kg trên 1 mét vuông. Đúng là như vậy. Lần vừa rồi cứ như nhát chém của một thiếu nữ vậy. Tôi biết. Tất cả những gì tôi kỳ vọng. Chúng ta đang ở mức 75. Bắt đầu. Vẫn không đủ áp suất. Áp suất bị thất thoát rất nhiều tại đây. Thật khó hiểu. Được rồi, anh đã rõ chứ? Rõ. Áp suất khí nén không đủ để lưỡi dao nặng nề này hoạt động tốt. Anh biết đấy. Nó không thể cắt đôi thứ này được. Có một lỗ giò trên xi lanh. Xi lanh đã không kín. Điều đó thật tệ. Buổi thử nghiệm của chúng ta đã không cho kết quả như tôi mong muốn. Với Rusty, anh cần nghĩ lại cách để lưỡi dao có thể hoạt động tốt. Với Cowboy, giờ là lúc anh kiểm tra chiếc răng ngọt ngào của mình. Sẽ kết thúc trong ngày hôm nay. Vấn đề là tìm ra điểm thích hợp cho cú đánh hiệu quả nhất. Để chiếc răng ngọt ngào hoạt động tốt là rất khó. Nó hoạt động dựa vào sức nặng của chính nó, thế nên cần tác động đúng thời điểm để có thể tạo đà xung lực tốt nhất cho cú đánh. Ở một gara khác, sự tỉ mỉ là vấn đề cuối cùng trong suy nghĩ của Jimmy và Andrew khi họ làm lại mũi xe để có thể tạo ra những cú đâm mạnh mẽ vào đối thủ. Chúng tôi có ý tưởng về việc này một cách rất tình cờ. Tôi tìm được một miếng thép lớn, giống như một thùng nước. Hình dạng của nó gần như gầu múc của xe ủi. Nó rất lớn, tất cả đã đến lúc. Trong khi Jimmy cố gắng củng cố phòng thủ tốt nhất, Cowboy và Rusty đang tìm cách biến chiếc xe phù hợp nhất với trận chiến BBQ. Giờ trông ổn hơn nhiều. Cả chiếc xe đang được sơn màu đỏ và còn công việc với lửa ở phía bên kia. Không nên thử tại nhà đâu nhé. Và không nên thử nếu không có một phương án dự phòng. Tiếp theo, trận chiến nướng xe BBQ đã tới gần. Liệu lưỡi dao có cắt được hiệu quả như mong muốn? Jimmy và Andrew mạo hiểm với chiếc xe của họ trước cả khi cuộc chiến bắt đầu. Đâm thẳng. Dừng lại nào, tắt máy đi. Và sau đó, cuộc chiến sẽ bắt đầu.
Hai chiếc xe đều đã trở nên khó bị hạ hơn sau khi được lắp hệ thống giáp có vẻ khá kiên cố, cùng với đó là lốp đặc để chống bị đạn bắn thủng. Ngoài ra, đội xe bắn kem còn được lắp thêm một chiếc sừng khá to và dài sau đuôi xe, trông khá là đáng sợ. Còn đội xe bắn thịt thì sử dụng một chiếc búa khá nặng ở phía sau xe. Có lẽ họ đã liên tưởng đến con chim gõ kiến khi thiết kế vũ khí này. Đến đây, thời lượng của chương trình Cỗ xe chiến binh đã hết. Xin mời quý vị và các đồng chí đón xem phần quyết đấu của hai chiếc xe trong phần sau. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các đồng chí trong các chương trình lần sau.